Khi mà nói đến Sazabi thì chúng ta thường nghĩ ngay đến mẫu model kit có kích thước như là Materai, Sazabi Verca hay là tỷ lệ Real Ray 1/144. Những cái mẫu này đều là những cỗ máy rất là đẹp và đáng để thử qua. Nhưng mà anh em có bao giờ nghĩ cỗ máy này khi mà ở trong tình trạng trùng tu ở trong căn cứ chưa? Trong video ngày hôm nay mình sẽ cùng với anh em xem qua các phiên bản cực kỳ đặc biệt này. Về Sazabi thì chắc anh em cũng đã quá quen thuộc rồi ha. Một cái cỗ máy biểu tượng của cha Enable với những công nghệ cao cấp nhất ở thời điểm đó, cụ thể là Cycloframe hay là những cái funnel. Còn về mẫu mô hình này, đây là một cái dòng được Bandai cho ra mắt với điểm nổi bật nhất mà mình thấy được đó chính là khả năng mở những cái lớp giáp và mô phỏng lại cái cảnh trùng tu khi mà ở trong khu căn cứ. Ngoài kích thước khá là to là 1/60 và những cái bộ phận bằng kim loại, thì cái mẫu này cũng có những thay đổi từ thiết kế cho tới mức độ chi tiết xuất hiện, đặc biệt là khả năng mở những cái lớp giáp như lúc nãy mình có giới thiệu. Còn riêng đối với mình thì đây là cái phiên bản hoàn hảo nhất của Sazabi. Chất lượng như thế nào thì mình sẽ cùng với anh em xem kỹ hơn trong video ngày hôm nay ha. Sẽ rất là vui nếu như mà anh em để lại một lượt like và đăng ký ủng hộ mình tiếp tục ra video trong tương lai. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu thôi. Vào năm 2022, mẫu Sazabi chính thức được cho ra mắt với phần hộp rất là to, thậm chí là to hơn mẫu Nu Gundam được cho ra mắt trước đó. Và tất nhiên là số tiền bỏ ra sở hữu cũng cực kỳ đắt. Đây là cái phần hình ảnh rất là đẹp ở trước hộp, không quá cầu kỳ, chỉ là nhân vật chính trên nền đen. Ở mặt còn lại thì chúng ta thấy thêm một cái dạng chuyển đổi ở mẫu này. Phần thông tin thì được in màu bạc. Khi mà mở ra thì bên trong sẽ chia thành hai cái hộp nhỏ. Cái hộp đầu tiên này sẽ là cỗ máy chính, được bọc giấy và khung bảo vệ bằng mút. Có hai cái hộp nhỏ. Với cái hình ảnh được in này thì chúng ta cũng biết là bên trong có gì rồi ha. Cái hộp lớn này là phần đầu, bên trong có cái khung nhựa như thế này. Cái hộp còn lại là buồng lái và hai minifig, Cha và Nanai. Còn lại là những cái món phụ kiện đi kèm. Từ những bộ phận ở backpack, khiên, vũ khí, hiệu ứng, những cái chi tiết ở phần chân đế, khung nhựa nhỏ với những cái chi tiết nhỏ hơn. Cuối cùng là một cái chân đế rất là to. Còn đây là hai cuốn sách hướng dẫn. Ở bên trong sẽ có những thông tin giới thiệu về sản phẩm nè. Mình thấy có rất là nhiều hình ảnh đẹp. Và quan trọng hơn là những cái bước hướng dẫn để chuyển đổi. Đó là về cách đóng gói ha. Còn để hoàn chỉnh cái mẫu mô hình này, chúng ta sẽ phải làm thêm vài bước nữa. Trước hết là phần thân. Khi mà lấy ra khỏi hộp thì chúng ta sẽ phải chỉnh một tí ngay cái chỗ chân này. Thực sự là bước này khá là khó với mình, cho nên mình đã tháo ra luôn cho nó dễ thao tác. Để em nó được đứng thẳng hơn, chúng ta sẽ chỉnh lại cái góc ngay cái chỗ khớp đầu gối nè. Tiếp theo là những cái vùng xung quanh, là những cái mảnh giáp hai bên nè. Và giáp đầu gối. Mình có giữ lại cái miếng bảo vệ này để khi mà chưa quen thì nó đỡ chày hơn. Lấy hai cái mảnh giáp nhỏ này ra, gắn vào phía sau giáp chân. Do là cấu tạo ở cái phần chân này cũng khá là phức tạp, cho nên sẽ có những cái chỗ mà chúng ta sẽ phải làm thủ công như thế này. Tiếp theo là phần đầu. Sau khi lấy ra khỏi khung nhựa thì chúng ta xem qua thiết kế ở đây luôn ha. Theo mặc định thì cái phần đầu này nó sẽ có hai phần, được kết nối bằng hai cái sợi dây dẫn nhựa mềm này. Chi tiết phía dưới này thì được sơn màu kim loại, có những ký hiệu và cảnh báo. Cái phần mắt được che bằng một cái lớp trong suốt bên ngoài. Cái chi tiết màu xanh này thì chúng ta sẽ phải tinh chỉnh bằng tay. Ở phía sau sẽ có một cái khoảng trống dành riêng cho cái buồng lái đặc biệt của cỗ máy. Cái phần buồng lái này thì ở trong cái hộp còn lại ha. Chi tiết cũng rất là tốt, có vài chỗ được sơn màu kim loại. Có một cái rãnh ở đây. Nếu như mà anh em có cái mẫu 1/60 Nu Gundam thì đây là vị trí gắn vào bàn tay. Phần cửa buồng lái này thì có thể mở ra, chúng ta sẽ thấy được bên trong. Có phi công bận đồ màu vàng nè, chi tiết cũng khá là đầy đủ. Mình sẽ gắn vào cái khoảng trống lúc nãy. Sau đó là kẹp cái chi tiết này lại. Rồi đội cái nón này vào thôi. Đây cũng là hình dạng hoàn chỉnh của phần đầu này rồi. Nhưng mà chưa hết. Ở phía dưới này sẽ là vị trí đặt những cái viên pin dành riêng cho cái phần đèn LED ở đầu này. Chúng ta sẽ lấy cái miếng nhựa này ra.
có 2 công tắc riêng ở đây. Một cái sẽ dành cho cái phần mắt màu xanh. Cái công tắc còn lại sẽ là cái đèn LED ở chi tiết phía sau này, sẽ chiếu qua cái lỗ phía sau buồng lái ha, để khi mà mở ra thì buồng lái nó sẽ có một tí hiệu ứng ánh sáng trong này. Một tí về cái phần đầu này, còn cái khớp chữ C này là chỗ kết nối vào phần cơ thể chính kia. Thêm một bước nữa để hoàn chỉnh cái mẫu này, đó chính là cái phần backplug. Chúng ta sẽ chuẩn bị những cái phanh nồ và những cái hộp chứa. Chỉ cần tách ra, sau đó là gắn những cái phanh nồ này vào thôi. Còn đây là 2 cái bình nguyên liệu được đánh dấu trái và phải, gắn vào luôn. Do đây chỉ là cái khâu chuẩn bị thôi, chúng ta chưa cần xem kỹ thiết kế ở đây ha. Nhưng mà bật mí trước với anh em thì mỗi thứ ở đây đều có những cái điều thú vị. Tí nữa chúng ta sẽ xem kỹ hơn. Và đây là cái hình dạng chính thức ở cái mẫu này. Rất là to, nặng và cực kỳ nhiều chi tiết, với tỷ lệ là 1/60. Kích thước mẫu này cao khoảng 43cm và nặng khoảng 4kg. Về thiết kế, chúng ta có một cỗ máy màu đỏ nè, giáp bao tròn và những chi tiết màu vàng. Rải rác ở những cái bộ phận được trang bị những cái bộ đẩy. Còn ở phía sau thì nổi bật với 2 bình nguyên liệu và 2 cái bộ chứa những cái phanh nô. Đó là về điểm đặc trưng của Sazabi. Còn riêng về cái mẫu này thì cũng đã có những cái thay đổi. Trước hết là phần tỷ lệ. Chúng ta cùng so sánh với 2 cái mẫu mà mình rất là thích là Master Ray và Real Ray. Ở mẫu 1/60 này thì chúng ta thấy phần vai được làm dài hơn, giáp ở phần đầu thì trải rộng hơn, phần thân dưới và chân đều được làm to ra, phần thân giữa và cánh tay mảnh mai hơn khi mà so với tổng thể. Ở trong 3 mẫu này thì anh em thích cái tỷ lệ ở mẫu nào hơn? Còn về mức độ chi tiết, cái phần giáp này đã được làm góc cạnh hơn, chi tiết ở trên bề mặt cũng rất là nhiều. Cái màu sơn được tách ra rất là tốt. Những ký hiệu phe xeon và cảnh báo rải rác trên những cái phần giáp. Đặc biệt là những cái chi tiết cơ khí được thêm vào. Về mức độ hoàn thiện, nếu như mà soi kỹ ở chi tiết hay là bề mặt sơn, mình vẫn thấy có vài chỗ còn lỗi, vài chỗ bị lem nè, hay là bề mặt bị chày do quá trình vận chuyển. Đó cũng là một vài đánh giá sơ qua về mẫu này. Chúng ta xem thêm một tí chi tiết, sau đó là đến với từng bộ phận ha. Cái phần đầu này, như lúc nãy chúng ta xem thì đây là một cái bộ phận được tách riêng. Giáp ở phần nón phía sau đã được mở rộng hơn. Đường cong ở cái phần sừng này đã được thiết kế lại. Có chi tiết được sơn màu kim loại, có nhiều ký hiệu và cảnh báo. Nhìn chung thì thiết kế này cũng mang lại cái cảm giác ngầu hơn. Về tương tác, ngoài trừ phần đèn lúc nãy có giới thiệu thì phần sừng này có thể dỡ cao lên. Anh em nhìn cái chuyển động đi kèm nè. Cái phần giáp ở phía trước cũng có thể dỡ cao lên. Phần mặt nạ này có thể đưa lên xuống. Phần kính và cái phần mắt màu xanh bên trong. Về phần thân, thiết kế ở đây thì ít thay đổi nhất. Chủ yếu là thêm vào những cái chi tiết cơ khí, như là cái phần tản nhiệt màu bạc ở ngực, bộ bích tông ở eo. Chỗ này thì ở những phiên bản trước đây chưa có xuất hiện. Phía dưới này là khẩu súng với 2 cái sợi dây dẫn màu vàng. Cái phần dây này thì tạo từ những cái mảnh giáp vàng nối tiếp, bọc quanh cái phần dây bên trong. Cái việc này sẽ giúp tạo cảm giác chi tiết hơn cho cái phần dây dẫn ha. Còn đây là những cái cảnh báo và ký hiệu được thêm vào, rất là sắc nét luôn. Cái phần giáp ở đây cũng có những cái tương tác. Hai bên cái giáp này có thể hạ xuống, lộ phần chi tiết phía bên trong. Qua đến phần cánh tay và giáp vai. Thiết kế chỗ giáp này đã được làm lại vuông vức hơn, dài hơn, có những cái chi tiết tản nhiệt. Ở những cái phiên bản trước, cái khu vực vai này sẽ được bỏ trống, còn ở mẫu này thì có thêm một cái mảnh giáp che lại. Những cái chi tiết màu vàng này cũng đã được thay đổi thành màu vàng gold. Còn đây là những ký hiệu được in lên. Cả cái phần giáp vai này được kết nối thẳng với phần thân, khác biệt so với những cái mẫu trước đây. Khi mà dỡ lên thì chúng ta thấy được chi tiết ở mặt phía bên trong. Hai bên là cái mảnh giáp che với những cái bộ đẩy, được kết nối với phần khớp ở vai. Còn nói về phần cánh tay,
Ở phía sau bắp tay này thì lộ rõ cái phần bích tông. Nó có thể chuyển động khi mà chúng ta gặp cái phần cùi chỏ này. Ở cổ tay này là vị trí gắn kiếm năng lượng. Để lấy được thì chúng ta sẽ kéo dài cái cổ tay này ra. Anh em xem nè, mặc dù là có thể kéo dài ra nhưng mà mình vẫn cảm thấy nó hơi ngắn. Đi kèm theo cái phần cán kiếm năng lượng này là những cái hiệu ứng trong suốt. Nó sẽ sáng lên khi mà chiếu đèn UV vô. Đầu tiên hết là một cái dạng hiệu ứng như thế này. Đây giống như là cái chùm tia năng lượng khi mà bắt đầu phóng ra ha. Mình thấy cái kiểu này nó cũng không cần thiết lắm. Thêm một cái hiệu ứng dạng thường nữa. Còn đối với cái phần bàn tay, đây là cái bàn tay động, có một cái rãnh ở giữa để cầm được vũ khí. Có khớp ở từng ngón tay luôn và khá là cứng cáp. Nói về tương tác, trước tiên là phần giáp vai, khi mà bung ra thì sẽ lộ những cái chi tiết bên trong. Đây giống như là một cái dạng bộ đẩy được sơn màu vàng gold ha. Cái mảnh giáp che nhỏ này có thể hạ xuống, bên trong có thêm một cái bộ đẩy nữa. Hai mảnh giáp trước và sau có thể dỡ cao lên. Cái giáp nhỏ này có thể trượt theo cái rãnh ở phần vai. Còn xuống đến cánh tay, giáp ở đây thì có hai phần có thể tách ra. Bên trong cũng có những cái chi tiết tròn và dây điện. Cái mảnh giáp phía trước này cũng có thể đẩy cao lên. Về phần thân dưới, cái chỗ này đã được làm lại và mình rất là thích cái thiết kế ngay cái phần giáp váy này. Nó tạo được cái độ ngầu rất là tốt, tách màu cũng đã. Có thêm những cái chi tiết màu kim loại và ký hiệu biểu tượng xuất hiện. Váy hai bên này thì có những cái bộ đẩy bên trong. Và phần giáp váy ở phía sau. Cực kỳ nhiều chi tiết. Màu sắc kim loại và những ký hiệu được thêm vào. Chi tiết ở bên trong những cái lớp váy này thì là một cái lớp riêng biệt, nhưng mà chỉ có một màu thôi, cảm giác nó hơi đơn điệu. Tương tác ở đây cũng khá là hay. Cái phần váy phía trước này, khi mà kéo xuống, những cái mảnh giáp sẽ bung ra ha. Lộ cái phần frame màu hồng ở bên trong. Khi mà bung ra cũng rất là mượt. Chưa hết, mặt bên trong của cái phần váy này còn có thêm một cái cánh tay phụ. Có bộ khớp để có thể mở ra được phía trước. Tạo hình với những cái bích tông và dây điện. Bàn tay dạng kẹp vừa đủ để cầm được cây kiếm năng lượng. Về phần váy hai bên, khi mà đẩy cao cái mảnh giáp ở giữa thì phần bộ đẩy nó sẽ trượt ra. Ở bên trong này sẽ có hai cái bích tông để trợ lực và có thêm một cái bộ đẩy nữa. Ở phía sau cũng tương tự, khi mà chúng ta kéo cái phần giáp này sẽ có 3 phần tự động bung ra. Ở bên trong cũng có bộ khung màu hồng được làm chi tiết rất là đẹp. Hai vị trí này có cơ chế lò xo, cho nên để trở lại vị trí cũ thì chúng ta sẽ phải làm thủ công. Xuống đến phần chân, khi mà nhìn kỹ thì mình thấy cái phần đùi này nó hơi ngắn. Xuống dưới phần giáp chân này thì được làm to ra. Cấu tạo ngay cái chỗ này thì được kết hợp lại từ nhiều mảnh giáp. Màu sắc và chi tiết ở đây cũng rất là đẹp. Mình thấy có hai màu đỏ, màu bạc và màu vàng râu ở chi tiết. Thêm cái màu xám ở phần khung. Họa tiết hoa văn thêm vào cũng là một cái điểm phá cách. Những cái mảng hoa văn lớn này được in trên cái bề mặt phải gọi là hơi phức tạp, nhưng mà chất lượng rất là tốt. Tất nhiên là ở phần này cũng có những cái tương tác. Trước tiên hết là cái phần giáp ở hai bên, cái chỗ mà có cái chi tiết bộ đẩy nè, có thể mở cao lên, lộ một tí dây điện ở phần bên trong. Tiếp theo là cái mảnh giáp ở phía sau. Khi mà đẩy cao lên rồi, còn có thể tách ra được, lộ rõ cái phần bộ đẩy. Cuối cùng là ở phía dưới bàn chân, những cái kẹp có thể mở ra. Cái chỗ này tuy là có tương tác nhưng mà mình nghĩ là sẽ ít người chưng ra cái phần này lắm. Về phần mép Bắc, sẽ có hai cái ổ chứa phanh nô, hai cái bình nguyên liệu màu trắng được gắn vào cái phần bộ đẩy ở giữa.
Đối với những cái funnel này, mỗi cái sẽ được đánh dấu theo thứ tự chữ cái Hy Lạp. Còn nếu như mà anh em chưa biết giống như mình thì cứ yên tâm, tại vì ở trên cái ổ này cũng có in ký hiệu để đánh dấu, chỉ cần tìm đúng loại thôi. Mà thật ra thì gắn sai cũng không sao, thiết kế giống nhau mà. Còn đây là về hai cái bình nguyên liệu. Nó không đơn giản là một cái ống dài như là ở model kit, mà còn có những cái chi tiết được thêm vào. Màu sắc cũng đã được sơn tách ra rất là đẹp. Cuối cùng là những cái bộ đẩy ở giữa. Về tương tác, những cái phần giáp này có thể mở lên. Giáp ở hai bên thì trượt ra được. Còn về cái bộ chứa funnel, khi mà tách hai cái mảnh giáp này ra, những cái funnel này nó sẽ đẩy ra theo nhiều hướng. Chúng ta sẽ dễ lấy ra được hơn. Riêng về cái funnel này, do là kích thước to cho nên chi tiết và màu sắc ở đây cũng nhiều hơn. Còn khi mà ở cái trạng thái kích hoạt lên thì chúng ta sẽ ấn vào cái bộ đẩy phía sau này. Những cái mảnh giáp sẽ bung ra ha. Đây là chi tiết và màu sắc ở mặt bên trong. Quay trở lại cái bộ chứa, phần giáp ở phía sau này còn có thể tách ra, xoay lại. Ở bên trong còn có thêm một cái cánh tay phụ. Cái mục đích duy nhất là dùng để kẹp những cái funnel này để lấy ra. Còn đây là chi tiết máy móc ở phía dưới lớp giáp này. Cuối cùng là bình nguyên liệu. Chúng ta sẽ giữ cái phần đầu này, sau đó là kéo cái phần đầu còn lại. Cái phần vỏ nó sẽ tách ra làm 4 ha. Ở bên trong sẽ lộ ra một cái cấu trúc cơ khí nổi bật với cái màu hồng metallic. Xoay cái phần đầu này để cái ống xả nó bung ra. Chúng ta xem thêm cái chi tiết ở bên trong nè, rất là đã mắt luôn. Với cái khả năng mở rộng giáp như thế này thì anh em thấy sao? Mình thì cực kỳ thỏa mãn, tại vì nó không chỉ là gia tăng thêm cái độ ngầu, mà nó còn cho thấy được cái mức độ cơ khí ở bên trong những cái lớp giáp nữa. Đây chắc cũng sẽ là gợi ý cho những mẫu xuất hiện ở trong tương lai. Tạo hình thì ngầu rồi, còn bây giờ thì chúng ta xem qua cử động ha. Trước hết là cái phần đầu này chỉ có thể xoay lắc được một tí thôi. Phần thân này thì có thêm một cái khớp xoay ở chỗ súng và cũng rất là ít. Phần giáp vai có kết nối với thân, có thể xoay lắc dở lên xuống được. Còn đây là cái khớp hỗ trợ ở thân, có thể đẩy ra phía trước một tí, đưa lên xuống. Có từng nấc cho nên khi xoay cảm giác rất là đã và cố định cũng rất là tốt. Khớp xoay ở cánh tay. Còn phần cùi chỏ này, khi mà gặp, cái bích tông ở phía sau sẽ chuyển động theo. Cái cổ tay này thì có thể xoay tròn được. Và những cái ngón tay. Cái phần giáp ở phía trước có thể dở lên. Giáp hai bên. Và ở phía sau cũng vậy. Phần khớp háng này cũng rất là hạn chế, tinh chỉnh để có thể đá cao lên phía trước. Đá ra phía sau. Dơ ngang thì cũng được một ít thôi. Có khớp xoay ở đùi. Phần gối này gặp cũng rất là ít. Cổ chân cũng vậy, chỉ có thể lắc nhẹ thôi. Bàn chân cũng có khớp. Còn đây là cái ổ chứa funnel. Và bình nguyên liệu. Với cái bộ khớp hạn chế như thế này thì chắc chắn em nó sẽ không dùng để tạo tư thế rồi. Do là thiết kế của mẫu này đã tập trung hết vào cái phần mở rộng ở giáp. Mà mình cũng tin là không ai dùng cái mẫu này để tạo tư thế đâu, tại vì nó rất là nặng. Khi mà cầm thì anh em xem nè, ngón tay của mình bị cấn một lỗ luôn. Ok, phần tiếp theo thì chúng ta sẽ xem qua bộ phụ kiện đi kèm. Bắt đầu từ những cái món vũ khí. Chúng ta sẽ có một cái món vũ khí cận chiến dạng rìu như thế này.
Mức độ chi tiết và màu sắc cũng rất là tốt ha. Đây cũng là hình dạng mà chưa sử dụng. Còn muốn kích hoạt lên thì chúng ta sẽ kéo dài cái phần thân này ra, trượt hai bên lưỡi này. Cái phần tay cầm này có chốt và xoay tròn được. Đi kèm theo cây vũ khí này chính là cái phần hiệu ứng. Giống như kiếm năng lượng lúc nãy, sẽ có thêm một cái hiệu ứng khi mà phần năng lượng nó vừa mới bật lên thôi. Rất là ít. Tiếp theo là phần hiệu ứng hai bên lưỡi. Và cuối cùng là cái hiệu ứng đầy đủ này. Sẽ phải làm đúng bước thì mới có thể gắn vô được. Món vũ khí tiếp theo, một cây súng năng lượng. Độ chi tiết thì khỏi phải bàn rồi, cực kỳ đã luôn. Ngoài trừ những cái chi tiết cơ khí xuất hiện thì còn có thêm những cái đề can cảnh báo hay là hoa văn để trang trí. Còn về tương tác, cái phần nòng phía trước này thì có thể kéo dài ra thêm một đoạn. Anh em thấy cái mảnh giáp này nó tự bật xuống luôn ha. Để trở lại thì chúng ta sẽ ấn vào cái đoạn màu bạc này, thu đoạn này lại rồi đóng cái mảnh giáp lại thôi. Cái chỗ này thì có thể gạt lên xuống. Còn ở cái phần thân, chúng ta sẽ nhấn vô cái chi tiết màu bạc này, sau đó là gạt cái tay cầm để có thể dỡ nguyên cái phần này lên được luôn. Cái chỗ còi súng có thể bấm vô được luôn nè. Cái chi tiết nhỏ này cũng mở ra được một tí thôi. Cuối cùng là những cái băng đạn. Ở phía trước khi mà tháo ra, chúng ta thấy được cái viên đạn bên trong luôn nè. Có thể nhấn xuống được. Ở phía sau thì không có thêm chi tiết gì. Để trang bị lên thì chúng ta sẽ gắn cái chốt ngay cái chỗ tay cầm, gắn vào cái rãnh ở tay, đưa cái ngón trỏ vào cái chỗ còi này. Tiếp theo, một cái khiên rất là to. Thiết kế cũng khá là thương hiệu. Cái phần giáp màu đỏ bên ngoài này thì được vuốt nhọn. Ở bên trong màu đen có ký hiệu neo xeon màu vàng. Cái chi tiết này thì được sơn màu vàng gold ha. Còn những hoa văn xung quanh là được in màu vàng. Những đường kẻ trên bề mặt cùng với những cái chi tiết cơ khí. Cái mảnh giáp nhỏ ở phía trên này có in tên Sazabi. Còn mặt phía bên trong có một cái lớp màu hồng và phần màu kim loại. Chi tiết nhiều nhưng mà hơi ít màu ha. Thiết kế thì đẹp rồi. Bây giờ chúng ta xem qua tương tác ở đây. Cái phần giáp có tên Sazabi này, khi mà kéo cao lên, anh em thấy những cái mảnh giáp đồng thời tách ra luôn ha. Ở bên trong nó sẽ có chi tiết kim loại, có thêm những cái dây điện màu hồng nữa. Ở phía dưới đây cũng có chi tiết. Mặt sau thì không có thay đổi gì. Đây là cái vị trí trượt của những cái giáp nè. Đi kèm theo cái phần khiên này sẽ có những cái món phụ kiện. Có thể gắn những cái tên lửa vào đây. Có hai loại ngắn và một loại dài. Cái rìu có thể gắn vào đây được. Hoặc là vị trí ở phần đầu này thông qua cái chi tiết hỗ trợ. Thêm một cái chi tiết nữa để có thể trang bị lên tay. Do là cân nặng cho nên chỗ này nó cũng hay bị xệ xuống. Tiếp theo là về phần chân đế. Thiết kế ở đây là một cái mảnh to ở giữa nè. Xung quanh sẽ có thêm những cái mảnh giáp ghép vào. Ngoài ra thì chúng ta còn có thêm những cái chân trống để hỗ trợ, những cái cánh tay phụ để cầm vũ khí, hay là chỗ đứng cho những minifig. Có chi tiết kim loại, có khớp, cảnh báo cũng rất là đầy đủ. Ở đây có những cái kẹp thiết kế riêng cho những cái funnel. Có thêm một cái bệ đèn, dùng hai cái viên pin này ha.
Cái phần đèn này cũng có thể điều hướng, nhưng mà mình thấy cái độ sáng nó hơi yếu. Có nhiều chỗ gắn cho nên chúng ta có thể thay đổi vị trí được. Còn khi mà không dùng đến thì chúng ta sẽ dùng chi tiết này để che lại. Nhìn chung thì cũng đủ mô phỏng lại cái khu căn cứ rồi. Tất nhiên là sẽ không thể thiếu những cái công nhân sửa chữa. Sẽ có những cái nhân vật đang đứng nè, đang ngồi. Còn đây là khi đang sửa chữa. Đi kèm theo là cái sợi dây kẽm này, chúng ta sẽ gắn vào phía sau lưng. Còn đây là hai nhân vật đặc biệt. Mình thì không quá chú trọng đến những cái minifig này, nhưng mà xem về chất lượng chi tiết và màu sơn thì mình thấy khá là tốt. Cha thì đang giơ tay, đang trong tư thế phát biểu ha. Với cái tạo hình này, nhà sản xuất cũng cho riêng một cái bục đứng ở phía trước. Còn đây là Nanai, màu sắc và chất lượng cũng khá là tốt. Quay trở lại cỗ máy chính. Để có thể gắn lên được cái phần chân đế này thì chúng ta sẽ kéo cái phần thân dưới này ra, kê lên, sau đó là đẩy trở lại. Cái bước này sẽ giúp cho em nó cố định được chắc chắn trên cái phần chân đế này. Cái phần kẹp này chúng ta sẽ gắn 3 cái funnel vào đây. Mình thì thích để một bên thôi, bên còn lại thì mình dùng cái kẹp ở phía sau, nhìn nó hay hơn. Cái chân trống này thì được thiết kế riêng cho cái phần khiên. Còn đây là vị trí cho cây rìu năng lượng. Bên này là vị trí cho cây súng. Còn đây là một cái dạng hành lang. Chúng ta sẽ cho những nhân vật minifig đứng trên này, giống như là đang đứng khảo sát cái quá trình tu sửa của máy này ha. Tuy là được vào khu căn cứ rồi, nhưng mà đây vẫn chưa là cái hình dạng cuối cùng. Như lúc đầu mình có giới thiệu, những cái cỗ máy ở trong cái dòng này có thể mô phỏng lại cái cảnh mà đang trùng tu. Và để chuyển đổi cho cái hình dạng cuối cùng này, chúng ta sẽ làm thêm vài bước nữa. Trước tiên là lấy cái cỗ máy khổng lồ này ra. Cái phần chân trống này thì chúng ta sẽ hạ xuống một cái góc thấp hơn. Cái vị trí ở thân dưới này, khi mà kéo ra, chúng ta sẽ xoay cái phần giáp này ra phía trước. Ở phần chân này chúng ta sẽ chuyển đổi thành cái dạng đang ngồi hõm. So sánh hai dạng khi mà chuyển đổi nè, quá trình này phải nói là cực kỳ khó luôn. Gắn lên cái phần chân đế cho đúng khớp. Tiếp đến là phần thân. Mở rộng cái phần giáp bụng này ra. Sau đó là kéo nguyên cái phần thân ra phía trước. Anh em xem cái cơ chế trượt ở cái phần này nè, cũng rất là mượt và chắc chắn nha. Hai cái trục kim loại này là nơi chịu lực chính. Những cái bê tông nó cũng sẽ chuyển động theo. Phần đầu này thì đưa ra phía trước thêm một tí nữa. Và đây là cái hình dạng cỗ máy khi mà đang bảo trì. Thực sự là quá trình chuyển đổi rất là vất vả, do là phải cầm một cái món đồ chơi 4 kg trên tay, mà còn phải nương tay để bẻ những cái khớp. Bù lại khi mà bung ra thì cá nhân mình cảm thấy rất là thích. Một cái hình dạng rất là lạ mắt. Những cái chi tiết cơ khí kim loại lộ ra nhìn cũng rất là đã. Ở cái hình dạng này cũng mô phỏng đúng khi mà cỗ máy bị bung giáp ra, thậm chí là chuẩn bị tháo rời luôn. Ok, vậy đó là những gì mình thấy được ở cái mẫu này. Một trải nghiệm thật sự rất là đã. Nhất là khi mẫu này ở trong cái hình dạng bung giáp sửa chữa này. Với thiết kế ban đầu, mình thấy cái phần ngực nó hơi nhỏ, nhưng mà khi bung giáp ra, ở cái trạng thái này thì mình thấy tỷ lệ nó cũng không ảnh hưởng quá nhiều. Trong 3 hình dạng chuyển đổi thì anh em thích cái hình dạng nào nhất? Ở cái hình dạng đầu, chúng ta thấy được một Sazabi với thiết kế đặc trưng, mức độ chi tiết cũng cực kỳ cao. Ở cái hình dạng thứ hai, khi mà bung giáp ra, chi tiết cơ khí bắt đầu xuất hiện nhiều hơn. Tính hiện đại cũng thể hiện rất là tốt, đặc biệt là phần khung được sơn màu hồng kim loại. Và cuối cùng, khi mà ở trong khu căn cứ, chúng ta thấy được cái độ cơ khí, hình dạng lạ mắt và đúng chất một cái cỗ máy khi mà đang tu sửa luôn. Nói về chất lượng, chắc chắn là cái độ hoàn thiện ở mẫu này ở mức tốt, thiết kế đẹp, sáng tạo. Những cái khớp khi mà chuyển đổi cũng rất là trơn tru. Thiết kế này thì mình nghĩ là không dành cho những anh em nào mà mê tạo dáng đâu, do là biên độ rất là hạn chế, chỉ phù hợp để trưng bày một chỗ thôi. Còn về cái điểm mà mình không thích, do quá trình chuyển đổi nhiều, nếu như mà anh em không cẩn thận thì những cái phần giáp nó sẽ cạ vô nhau, làm bị chày. Mà một cái mẫu đắt tiền như thế này mà bị chày thì chúng ta sẽ rất là tiếc ha. Tiếp theo là về cân nặng. Chắc chắn mua về cái mẫu này thì chúng ta sẽ không cầm bẻ nhiều đâu,
Nhưng mà khi mà chuyển đổi, chúng ta sẽ phải cầm một cái cục 4 kg thì cũng là một cái quá trình khá là vất vả. Nói về quá trình chuyển đổi, có đến 22 trang hướng dẫn, nhưng mà thật sự khá là khó hiểu. Mình phải loay hoay rất là lâu thì mới có thể vừa chuyển đổi mà vừa quay lại quá trình này. Thêm nữa là cái phần đèn LED, hiệu ứng cho ra mình thấy nó cũng không có đẹp. Và như mình có nói ban đầu, với mình thì đây là cái mẫu Sazabi hoàn hảo nhất, mà giá thành bỏ ra để sở hữu thì chắc chắn là kén người chơi, cho nên mẫu này mình sẽ không có trao huy chương. Anh em nào mà sở hữu rồi thì chắc chắn sẽ là fan cứng. Ok, đây là video mang tính kỷ niệm của mình và cũng khá là dài rồi. Xin nhả ví cho những anh em nào mà mê mô hình và xem hết video có cơ hội nhiều hơn để có thể sở hữu những cái mẫu mô hình chất lượng như thế này. Còn bây giờ thì cảm ơn em đã dành thời gian theo dõi hết video này. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo. Bye bye.